Đây không phải là nhị tiểu thư của Diệp gia. Diệp Minh đây sao? Từ Nhược Mộng. Buổi họp lớp lần trước là ai nói là đã từ chối Trần Kim Phong đến chỗ này nhiều lần nhỉ? Trần Kim Phong sao? Toàn bộ Hải Châu này, người phụ nữ có thể từ chối Trần Kim Phong, sợ là không có được bao nhiêu người. Chồng ơi, không phải là hôm nay anh đã nhìn thấy một người rồi sao? Diệp Minh. Cô chọn tới chọn lui, lại chọn cái thứ như thế này sao? Tôi chọn loại đàn ông nào? Không liên quan gì đến cô cả. Lo chuyện bao đồng. Cô nghĩ là tôi muốn quan tâm cô sao? Còn không phải do sợ cô làm mất mặt chị em chúng ta sao? Tôi với cô thân nhau lắm sao? Mấy chị em chúng ta tìm đàn ông không phải là thiếu gia nhà giàu thì cũng là người có quyền cao chức rộng. Giống như Minh Đạt nhà tôi này, anh ấy là lãnh đạo tối cao của Sở Công Thương đó. Còn cô thì lại tìm được một tên quê mùa. Chắc không phải vừa mới ra khỏi núi đâu nhỉ? Thôi mà, được rồi. Đây là danh thiếp của tôi, cô xem thử. Tốt nhất cô nên quỳ xuống đất và nhặt tấm danh thiếp lên đi. Cô có thể để chúng tôi ăn một bữa trọn vẹn được không vậy? Mắt nhìn đàn ông của cô không tốt thì cũng thôi đi, nhưng lại không có não. Đắc tội với Minh Đạt nhà tôi, về sau công việc kinh doanh của Diệp gia của cô còn muốn hoạt động bình thường không vậy? Từ Nhược Mộng, ý cô là sao? Minh Đạt ơi, sau này anh đừng xử lý đơn xin phê duyệt của Diệp gia bọn họ nữa, được? Từ Nhược Mộng. Đi ra ngoài ăn một bữa cơm mà cũng gặp chuyện phiền phức nữa. Minh Đạt ơi, chúng ta đổi nhà hàng khác đi, được không ạ? Được chứ, nghe lời em hết. Đi thôi. Cậu trai này, cậu không cần phải tức giận đâu. Tôi và Minh Minh đang vui vẻ ăn cơm ở đây thì đột nhiên xuất hiện con đàn bà độc địa khiến người ta ghê tởm. Tôi không nên tức giận sao? Nói ai là đồ đàn bà độc địa đó còn cần phải nói nữa sao? Cái miệng đó của cô, xem thử xem, mùi hôi thối nồng nặc. Đồ quê mùa này anh chán sống rồi sao? Không cần phải đi tìm nhà vệ sinh đâu, chỉ cần nhìn vào miệng của cô là biết rồi. Minh Đạt ơi, anh ta bắt nạt em. Phụ nữ bọn họ cãi vặt với nhau, một người đàn ông như anh xen vào làm gì? Đừng nhỏ nhen như vậy có được không? Thật sự không có tấm lòng rộng lượng được như anh Lưu đây. Minh Đạt nhà tôi là ai chứ? Anh có thể so sánh được sao? Thật sự không thể so sánh được. Biết vậy là tốt. Anh Lưu này, chúc mừng nhé. Chúc mừng gì? Bây giờ biết nói lời dễ nghe sao? Làm trò hề. Đàn ông mà, dù gì cũng phải rộng lượng một chút chứ. Đúng vậy, có thể bao dung được cả chuyện trong bụng của vợ mình đang mang thai đứa con của người đàn ông khác luôn mà. Đây không phải điều mà người bình thường có thể so được đâu. Khâm phục. Khâm phục thật đó. Anh đang nói nhảm cái gì vậy hả? Cậu làm như vậy nhàm chán lắm đó. Tôi thấy Diệp gia là cảm thấy bản thân đang phát triển suôn sẻ quá rồi phải không? Tôi cũng không ngại chèn ép đà phát triển của Diệp gia đâu. Cần gì phải căng thẳng như vậy chứ? Anh Lưu không thể làm cho vợ mình có thai được thì hãy để những người đàn ông khác giúp đi. Hơn nữa có thai, đây chẳng phải là tin vui lớn hay sao? Còn dám nói nhảm nữa thì tôi sẽ xé nát cái miệng tối của anh ra đó. Thủ tục phê duyệt của Diệp gia về sau đừng hòng được thông qua ở chỗ của tôi. Diệp Minh, tôi nói cho cô biết, chuyện này còn chưa xong đâu. Chuyện này còn phải tiếp tục chứ. Nói thế nào thì bé con cũng phải tầm 9 tháng mới có thể ra ngoài. Cậu nói nhảm thêm một câu nữa thử xem. Anh Lưu này, tôi có nói lung tung hay không thì anh đưa cô ta đến bệnh viện kiểm tra một chút là biết. Sáng sớm em đã đi bệnh viện rồi đúng không? Minh Đạt, chúng ta đi thôi. Em không. Minh Đạt. Cái gì đây? Em thật sự có thai rồi sao? Minh Đạt, không phải lần trước anh đã đến chỗ của trưởng khoa Trương sao? Ông ấy nói bệnh của anh đã khỏi rồi. Em muốn tạo cho anh một bất ngờ đó. Bất ngờ sao? Bất ngờ cái gì chứ? Đi mau. Làm thế nào mà anh biết được Từ Nhược Mộng đang mang thai vậy? Cơ thể có bệnh có thể được biểu hiện ra dưới dạng khí, cũng có thể biểu hiện lên trên khuôn mặt. Vậy anh nhìn tôi thử xem. Tôi cảm thấy cô bây giờ có phải đã bắt đầu thích tôi rồi phải không? Anh Lưu, Dương Phong anh ấy thực sự có lòng tốt. Cô Diệp, Từ Nhược Mộng cô ta nói năng bậy bạ. Tôi vô cùng xin lỗi vì những rắc rối mình đã gây ra cho cô. Hôm nay tôi sẽ ly hôn. Cậu Dương,
Nếu không có cậu thì tôi vẫn chưa biết chuyện gì cả. Cảm ơn rất nhiều. Xin hỏi cậu Dương, làm thế nào cậu phát hiện ra vậy? Nhìn ra đó. Vậy cậu Dương này, vấn đề này của tôi còn cách nào chữa được không vậy? Đơn giản thôi. Đơn giản sao? Tôi đã chạy chữa ở vô số bệnh viện, uống không biết bao nhiêu loại thuốc, đều vô dụng. Anh đó, không phải chỉ là do mấy con nòng nọc không đủ sức sống thôi sao? Có chuyện gì to tát đâu. Có giấy và bút không? Dựa theo đơn thuốc này mà uống. Hôm nay uống, ngày mai thấy hiệu quả. Nhanh như vậy sao? Có nhanh hay không? Anh thử là biết ngay mà. Vô cùng cảm ơn cậu. Nếu như có hiệu quả, tôi sẽ biết ơn vô cùng. Thôi tôi không làm phiền hai người nữa. Dương Phong, anh không thể kê bừa đơn thuốc cho người ta được. Ngày mai cậu không cần phải đi làm nữa. Anh không thể quyết định được. Là quyết định của chị họ tôi đó. Là do anh xúi giục phải không? Cần tôi xúi giục sao? Cả ngày hết lừa cái này đến lừa cái kia. Chị họ tôi không muốn bị cậu vạ lây. Là do Trần Kim Phong ra lệnh cho anh sao? Nghĩ sao cũng được. Tóm lại là cút đi. Muốn tôi đi rất đơn giản. Bảo chị Lâm đích thân nói với tôi. Chị họ ơi, ra đây chút đi. Ngày mai cậu không cần đến nữa. Tiền lương đã được chuyển vào thẻ của cậu rồi. Dương Phong, tôi chỉ là một quá phụ thôi. Cậu thương xót tôi một chút. Mau lên xe đi. Triệu Dũng này, có phải là chúng ta đã hiểu lầm Dương Phong rồi hay không? Nếu như cậu ta không nhờ vào lừa đảo mà thực sự có được thiện cảm của Tô Tổng giỏi như vậy, cậu ta đã phất lên như diều gặp gió rồi. Vậy tại sao không thôi việc đi? Làm nhân viên massage bộ vinh quang lắm sao? Cho nên sự thật chỉ có một. Đó chính là cậu ta sợ là một ngày nào đó bị phát hiện rồi thì sau này sẽ không có cơm ăn đó. Sắp bắt đầu thi công rồi, sao lại đột nhiên xảy ra chuyện như vậy? Diệp Tổng, là do Vương Hổ của bang Hắc Kim ngấm ngầm làm khó dễ. Bang Hắc Kim sao? Tập đoàn Thiên Hải và bang Hắc Kim trước đây vốn dĩ luôn là nước sông không phạm nước giếng. Tại sao bang Hắc Kim lại đột nhiên gây rối vậy, còn đánh bị thương rất nhiều người của chúng ta nữa? Chuyện này vẫn chưa điều tra ra. Nhưng mà Vương Hổ đã nói rằng trong vòng 3 năm nữa, mảnh đất này ai cũng không thể động vào được. Mảnh đất này là ưu tiên hàng đầu của tập đoàn. Đừng nói 3 năm, thậm chí là 3 ngày cũng không thể đợi được. Điều tra nguyên nhân, càng sớm càng tốt. Vâng. Tô Tổng, Vương Hổ mang theo đàn em của bang Hắc Kim sắp đến đây rồi. Cô mau rời khỏi đây đi, tôi sẽ ngay lập tức điều người đến đây. Được. Có tôi ở đây thì Vương Hổ không dám động đến một sợi tóc của chị Tô đâu. Cậu có biết Vương Hổ là ai không hả? Là người có khả năng cao nhất để trở thành bang chủ đời tiếp theo của bang Hắc Kim, là bá chủ của con đường phía đông đó. Cho dù anh ta có là bá chủ của Hải Châu đi chăng nữa thì đến chỗ của tôi, anh ta cũng phải biến thành một con mèo ngoan ngoãn thôi. Nhóc này, nói khoác cũng phải biết chừng mực. Tô Tổng là một người quý giá đến nhường nào. Cô ấy không thể chịu bất kỳ một rủi ro nào, dù là nhỏ nhất. Tô Tổng ở đây sẽ không gặp phải bất kỳ nguy hiểm nào đâu. Nếu như Tô Tổng có xảy ra chuyện gì thì tôi và cậu đều gánh không nổi đâu. Tô Tổng, còn không đi thì sẽ không kịp đâu. Chị Tô, chị tin tôi đi, hôm nay tôi sẽ giúp chị giải quyết tất cả các vấn đề ở đây. Tôi thấy cậu là người của Vương Hổ đúng không? Lùi lại hết đi, Tô Tổng ơi, lùi lại. Cậu có thể giúp tôi giải quyết gì cơ? Xử lý kẻ chủ mưu và bắt đầu thi công trở lại bình thường. Tôi có thể tin cậu không? Chị là chị của tôi đó. Được, tôi không đi. Tô Tổng, chị không thể lấy bản thân ra để đùa được đâu. Bây giờ tôi chắc chắn 100% chắc chắn là cậu ta quen biết Vương Hổ đó. Cậu quen biết Vương Hổ sao? Có quen biết. Chắc chắn cậu ta chính là gián điệp do Vương Hổ phái đến. Còn đứng được ở đó làm gì? Mau đưa Tô Tổng ra khỏi đây đi, đây không phải chuyện đùa đâu. Chị Tô, chị không thể tin tôi một lần được sao? Tin cái thằng gián điệp như cậu làm gì? Xử lý cho tôi. Đội trưởng, Vương Hổ đến rồi. Bảo vệ Tô Tổng. Lần sau có cơ hội, tôi nhất định sẽ lấy mạng của cậu. Liều mạng với bọn họ. Ông đây đã nói rồi, không muốn nhìn thấy người của tập đoàn Thiên Hải ở đây. Cậu không coi lời ông đây ra gì sao? Tập đoàn Thiên Hải đã mua mảnh đất này rồi. Mấy lời anh nói không có lý lẽ gì cả. Ở Hải Châu, ông đây chính là luật. Mau mau đưa người của cậu cút hết đi, nếu không ông đây sẽ không tha cho cả lũ thúi chúng mày đâu. Tô Tổng,
Làm phiền tới Tô Tổng luôn rồi. Các anh em, bình thường các cậu rất khó để gặp được Tô Tổng. Mở to con mắt của mấy cậu ra mà nhìn cho rõ, xem Tô Tổng trông có được không nào? Rất được. Bang Hắc Kim nhiều lần gây rối, tôi muốn biết nguyên nhân. Tô Tổng, mặc dù nói là cô trông rất thu hút, nhưng mà tôi đây là một người làm việc có nguyên tắc riêng của mình. Nguyên tắc của anh đáng giá bao nhiêu nhỉ? Cậu đang nói cái quái gì vậy? Dương Phong, tôi xem cậu như người bạn thân thiết, cậu đừng có hại tôi. Chị Tô, chị hãy bình tĩnh, đừng nóng vội. Cậu là cái thá gì chứ? Sao dám ăn nói với anh hổ như vậy hả? Tránh qua một bên. Anh Phong, anh đến đây từ bao giờ vậy? Tại sao lại gây rối? Anh Phong, tôi được người khác giao phó, tôi có nguyên tắc, tôi không muốn nghe nguyên tắc. Nói cho tôi biết là ai đã giao phó cho anh. Anh Phong ơi, anh xem như vậy có ổn không nhé? Tô Tổng, tôi dám đảm bảo sau này sẽ không có ai dám đến đây để gây rối nữa. Được. Anh Phong ơi, Tô Tổng cũng đã nói là được rồi. Bị ai xúi giục? Tô Tổng, những tổn thất mà tập đoàn Thiên Hải đã chịu sẽ được bang Hắc Kim chịu trách nhiệm toàn bộ. Hơn nữa tôi cũng sẽ cử người đến trợ giúp đội trưởng Ngô. Cơn đau nửa đầu của tôi lại tái phát rồi, quay lại giúp tôi ấn huyệt đi. Anh Phong, anh đừng ép tôi mà. Tôi ép anh đó thì sao? Anh cảm thấy mấy tên này đủ để tôi đánh sao? Đây thực sự là nguyên tắc đó. Nguyên tắc quái gì chứ? Tôi sẽ đếm 3 tiếng, nếu không thì tôi sẽ không khách sáo nữa đâu. 3. Dương Phong, 2. Được rồi. Tôi thua, tôi phục anh rồi. Trần Kim Phong của Trần gia. Trần Kim Phong sao? Đội trưởng Ngô có mặt. Báo cho Trịnh Ngọc Minh biết, cắt đứt mọi hợp tác với Trần gia. Cấm vận Trần gia trên toàn bộ ngành công nghiệp. Rõ. Một Trần gia nhỏ bé mà cũng dám làm chuyện xấu. Anh Phong, ở chỗ tôi còn có việc, vậy nên tôi về đó nhé. Đi. Cảm ơn anh Phong. Sau khi quay về tôi sẽ cử người đến giúp đỡ. Đội trưởng Ngô. Bên trái, quay. Bước đều, bước. Cậu Dương này, tôi là người thô lỗ, cậu đừng để bụng tôi nhé. Đội trưởng Ngô cũng bởi vì cân nhắc cho sự an toàn của tôi. Đúng vậy đó. Đúng vậy, đội trưởng Ngô đúng là một người có tinh thần trách nhiệm. Vị trí phó giám đốc bộ phận an ninh vẫn còn trống. Anh đảm nhiệm đi. Cảm ơn Tô Tổng. Cảm ơn cậu Dương nhé. Có thể nhìn thấy cô, tôi vô cùng vui đó. Còn tôi thì vô cùng không vui. Không ngờ người hung dữ như Vương Hổ mà cũng sợ cậu. Tôi đã nói cậu không đơn giản rồi mà. Thật đáng tiếc, cậu lại luôn nhắc về người định mệnh kia. Tôi về công ty một chuyến, tìm cậu sau nhé. Được. Đi thong thả nhé chị Tô. Cô ta xinh đẹp quá nhỉ? Nói là người định mệnh cái gì chứ? Toàn là lừa người ta. Có phải em đã ghen rồi đúng không? Em có biết đó là ai không? Tôi không biết, tôi cũng không muốn biết. Chị ấy là Tô Thúy Vân đó. Anh nghĩ là tôi sẽ tin anh sao? Ngồi vào vị trí tổng giám đốc có thoải mái không? Thoải mái vô cùng. Vậy thì hãy làm cho tốt nhé. Ông nội, một lát nữa Trịnh tổng sẽ đích thân đến ký tên. Cháu nên chú ý gì đây ạ? Chỉ cần giữ thái độ lịch sự là được, đừng bao giờ tỏ ra kém cỏi hơn người khác. Châu Vũ nói đúng đấy. Trang nhã lịch sự. Trịnh tổng. Chào ông Trịnh. Diệp tổng đâu? Bây giờ tôi là người phụ trách của tập đoàn Diệp Thị. Tôi phụ trách ký tên. Tôi tổng chỉ định cô Diệp Minh. Trịnh tổng, tôi nhất định sẽ không làm tập đoàn Thiên Hải thất vọng đâu. Tôi nói lại một lần nữa, hợp đồng này chỉ có thể do cô Diệp Minh ký tên thôi. Tất nhiên là mấy người cũng có thể không ký. 20 phút nữa mà vẫn không thấy cô Diệp Minh thì Diệp gia sẽ đánh mất cơ hội hợp tác với tập đoàn Thiên Hải. Chuyện này, Châu Vũ, mau gọi điện cho dượng của cháu đi. Anh mau gọi đi chứ. Dượng ơi, Trịnh tổng đến rồi, nhưng mà ông ta chỉ đích danh Diệp Minh ký tên. Diệp Thị có thực lực để được đánh giá 5 sao sao? Không dễ gì có được cơ hội này. Cậu còn quan tâm ai sẽ ký tên sao? Mau gọi điện cho Diệp Minh đi. Làm gì đó? Cầu xin cũng cần phải có thái độ của một người đi cầu xin chứ. Mau đưa điện thoại cho tôi. Mới gọi một cuộc điện thoại mà em đã qua đó thì sau này họ vẫn sẽ không trân trọng em đâu. Không trả lời điện thoại của cháu thì cũng thôi đi. Ông nội, cô ta thậm chí không thèm bắt điện thoại của ông luôn. Diệp Minh đây là muốn làm phản rồi sao? Cháu đi. Cầu xin Diệp Minh quay về đi.
Sao cơ? Kêu cháu đi cầu xin sao? Cháu không đi chẳng lẽ ông đi sao? Diệp Như, đúng là em đi thích hợp hơn đó. Hơn nữa bây giờ thời gian không còn nhiều nữa. Cho dù cháu có quỳ xuống thì cũng phải cầu xin nó về đây cho ông. Đi đi. Diệp Minh chỉ là một công cụ ký tên thôi. Tổng giám đốc vẫn là em mà. Chỉ là chịu thiệt một chút thôi. Còn có thể làm gì được đây? Được rồi, cháu đi. Dương Phong, Diệp Như cô ta sẽ không đến đâu. Chứ đừng nói là dáng vẻ cầu xin gì đó. Cô ta sẽ đến. Anh không hiểu cô ta. Anh hiểu rõ cô ta quá rồi. Lại đi quan sát, lắng nghe để đánh giá sao? Không sai. Nếu như anh có năng lực như vậy thì anh có thấy được bây giờ tôi đang rất không vui hay không? Xem tướng mạnh cho nửa kia của mình. Vậy thì quá nhàm chán rồi đi. Ai là nửa kia của anh chứ? Rất nhanh sẽ là nửa kia thôi. 3 ngày mà anh đã nói ấy. Bây giờ đã qua một nửa rồi. Nôn nóng muốn làm nửa kia của anh như vậy sao? Ai nôn chứ? Là anh nôn nóng đúng không? Đúng là anh nôn lắm đó. Diệp Minh, bây giờ là lúc nào rồi mà cô vẫn còn dây dưa với anh ta vậy hả? Trịnh tổng đã đến công ty rồi. Ông nội vì muốn cô chứng kiến khoảnh khắc huy hoàng của Diệp gia nên đã đẩy thời gian ký hợp đồng xuống 20 phút rồi. Còn không mau theo tôi về nhà. Trịnh tổng đã đến ký hợp đồng rồi sao? Đương nhiên rồi. Còn không mau theo tôi về nhà. Được thôi. Dương Phong, tên rác rưởi thúi này, rốt cuộc là anh muốn làm gì đây? Chỉ cần Diệp gia có thể tốt lên, những chuyện khác tôi đều không quan tâm. Dương Phong, anh là muốn ngăn cản Diệp Minh chứng kiến thời khắc huy hoàng của Diệp gia đúng không? Nếu như anh thực sự vì tốt cho Diệp Minh thì hãy để cô ta về nhà với tôi. Đây là thái độ cầu xin của cô sao? Trịnh tổng đã chỉ đích danh Diệp Minh ký tên, vậy nên cô mới đến đây đúng không? Nói nhảm. Là ông nội. 20 phút sắp qua rồi này. Diệp Minh, chị sai rồi. Chị biết là em vẫn luôn vì lợi ích của Diệp gia. Em hãy quay về với chị nhé. Cô biết rõ là Diệp Minh sẽ cống hiến hết mình vì Diệp gia, cho nên cô mới ngang nhiên bắt nạt cô ấy, có đúng không? Tôi không có, tôi chỉ hy vọng Diệp gia sẽ lớn mạnh hơn thôi. Cô đã từng coi Diệp Minh là người một nhà chưa? Quá giờ rồi, thì còn muốn trở thành đối tác 5 sao của tập đoàn Thiên Hải, sẽ không dễ dàng được như vậy nữa đâu. Rốt cuộc là anh muốn tôi làm gì đây? Quỳ xuống nhận sai. Dương Phong, nghe lời anh đi. Cô có quỳ hay không nào? Được thôi, tôi quỳ. Cặp đôi thúi, hai người đợi đó cho tôi. Minh Minh này, chị gái biết sai rồi, hãy về nhà với chị đi nhé. Dương Phong, đừng ầm ĩ nữa. Chị ơi mau đứng dậy đi. Diệp Như, có phải cô còn quên một chuyện nữa hay không nhỉ? Tôi cũng đã quỳ xuống rồi, có phải cô còn phải gọi tôi một tiếng ba nữa hay không nhỉ? Anh, Dương Phong, đừng ầm ĩ nữa, thời gian không chờ đợi ai. Được rồi, đúng rồi. Nếu như cô ta gọi anh là ba thì Minh Minh sẽ phải gọi anh là Dương Phong. Minh Minh về rồi này. Mau đến chào Trịnh tổng đi. Trịnh tổng, để ông đợi lâu rồi. Có những điều khoản mới trong hợp đồng. Cô Diệp hãy xem qua trước đã. Vậy thì phiền Trịnh tổng đợi tôi thêm một chút để xem qua một lượt nhé. Xem cái gì mà xem chứ, mau mau ký tên vào đi. Trịnh tổng người ta rất bận đó. Đúng vậy đó. Trịnh tổng đã phải đợi 20 phút rồi đó. Diệp Minh này, không cần xem nữa đâu. Chúng ta tin rằng tập đoàn Thiên Hải. Cô Diệp cứ từ từ mà xem đi nhé. Tôi không vội đâu. Việc tập đoàn Thiên Hải nhượng bộ như thế này. Sao vậy? Lợi nhuận cao hơn 10% so với các đối tác khác. Đây là ý của Tô tổng. Chuyện này là quá chiếu cố cho tập đoàn Diệp thị chúng tôi rồi. Cô có thể đừng bối rối như vậy mãi được không? Có thể ký tên trước đã được không? Mỗi tháng cùng Tô tổng uống trà chiều một lần cũng là ý của Tô tổng đó. Được, không vấn đề gì, có thể ký rồi. Chữ ký này hiện tại chưa thể ký được. Anh là ai mà ở đây là hét ầm ĩ chứ? Dám ngăn cản sự hợp tác của Diệp gia và tập đoàn Thiên Hải. Mau nói cho tôi biết là ai đã cử anh đến đây. Trịnh tổng ơi, ông đừng hiểu lầm, cậu ta không phải người của Diệp gia chúng tôi, không đại diện cho thái độ của Diệp gia chúng tôi được. Tôi sẽ gọi người tống cổ cậu ta ra ngoài ngay. Đợi đã, tôi trái lại muốn nghe thử xem ý của cậu ta là gì. Trịnh tổng, theo lẽ thường thì những người ký kết với ông sẽ mang chức vụ gì nhỉ? Tối thiểu phải là chức vụ tổng giám đốc. Vậy nếu như thấp hơn vị trí tổng giám đốc thì sao? Vậy thì chính là không coi trọng tập đoàn Thiên Hải của tôi rồi. Nếu như đã không coi trọng, vậy thì không cần phải hợp tác nữa. Vậy nếu như người ký kết với ông thậm chí còn không được coi là nhân viên công ty, vậy thì sao đây? Sỉ nhục tập đoàn Thiên Hải của tôi, cấm vận trên toàn bộ nền công nghiệp. Đúng rồi, nếu như tôi nhớ không lầm thì mấy người vừa nói cô Diệp Minh đã không còn là tổng giám đốc của tập đoàn Diệp thị nữa rồi nhỉ? Vậy thì hợp đồng này không thể ký được. Thằng rác rưởi thúi, anh cố ý muốn làm hại Diệp gia chúng tôi sao? Thật độc ác mà. Trịnh tổng này,
Có lẽ là do tôi nói không rõ ràng. Diệp Minh, chỉ là có một kỳ nghỉ ngắn hạn thôi. Hôm nay nghỉ phép kết thúc, con bé vẫn là tổng giám đốc của Diệp thị chúng tôi. Ông nội, chuyện này làm sao được chứ? Cháu câm miệng lại. Tổng giám đốc của Diệp thị chỉ có một mình Minh Minh thôi. Đối tác ký kết phải là cô Diệp Minh đây. Đây là quy định bắt buộc. Nếu như ông cụ đồng ý thì chúng tôi sẽ ký kết ngay bây giờ. Hoàn toàn đồng ý. Còn không mau ký tên đi. À đúng rồi, ký tên. Đồ người ngoài nhà anh, mau cút khỏi nhà chúng tôi ngay. Diệp tổng còn chưa đuổi tôi đi, cô có tư cách gì chứ? Hay là phải gọi tôi là ba, cô mới dễ chịu hả? Anh. Được thôi, chúng ta cứ chờ mà xem. Hôm nay vui thật đó. Chúng ta sẽ không bị bọn họ ảnh hưởng nữa rồi. Đúng rồi, người phụ nữ bên đường khi nãy rốt cuộc là ai vậy? Tô tổng đó. Người bình thường rất khó để gặp Tô tổng, nhưng mà trên hợp đồng đã viết mỗi tháng sẽ cùng với cô ấy uống trà chiều một lần. Đến lúc đó đợi xem tôi vạch trần anh như thế nào. Đúng, anh đợi em vạch mặt anh nhé. Anh đã giúp tôi lấy lại vị trí tổng giám đốc, còn giúp tôi xả giận nữa. Tôi nên cảm ơn anh thế nào đây? Lấy thân đền đáp là được rồi. Alo ba, sao vậy ạ? Mày vẫn còn mặt mũi hỏi sao vậy nữa sao? Tập đoàn Thiên Hải muốn cấm vận Trần gia chúng ta trên toàn nền công nghiệp này. Mày là cái đồ bất hiếu, hại Trần gia thảm rồi. Bang Hắc Kim không phải là nói có nguyên tắc sao? Vương Hổ đã làm cái quái gì vậy chứ? Cô đến đây làm gì? Xem trò cười của ông đây sao? Tôi là vì quan tâm Trần thiếu gia đó. Được rồi, có gì nói thẳng ra, đừng vòng vo. Tôi muốn thay thế vị trí của Diệp Minh. Tại sao tôi phải giúp cô? Nếu như tôi đảm nhiệm vị trí tổng giám đốc thì Diệp gia cũng có thể giúp đỡ Trần gia. Tập đoàn Thiên Hải đã cấm vận Trần gia của tôi, tổn thất không thể đo lường được. Vị trí người thừa kế của tôi chắc chắn không ổn rồi. Nhưng mà nếu gián tiếp chiếm được Diệp gia, muốn tôi giúp cô, nghĩ lại cũng không phải là không thể. Trần thiếu gia có làm được không đó? Không thành vấn đề gì. Hợp tác vui vẻ. Trần thiếu gia, đây là bệnh viện. Ông đây muốn ở bệnh viện đấy.